BBC Full New, giá cả thì phải chăng? Xin giới thiệu với anh em một bộ cây i5 12.400F cộng với RTX 3060 12GB. Mình có test nhẹ cho anh em một vài con game. Đầu tiên là tựa game Blood Quest Wukong với bộ chip i5 12.400F 6x12 luồng này kết hợp với 3060 thì vẫn đưa ra một cái hiệu năng rất là ổn định. FPS đã đặt ngưỡng từ 50 đến 60 cho anh em. Qua tựa game Valorant thì sao? Vẫn để max setting, chạy cực kỳ mượt ở mọi thiết lập. Anh em vẫn có thể xài màn 240 Hz để đảm bảo cho các tình huống giao tranh mượt mà hơn. FPS vẫn dễ dàng đạt ngưỡng từ 300 đến 400 FPS. Ngoài ra thì đối với cấu hình này vẫn còn nâng hạ theo yêu cầu của anh em. Anh em cần tư vấn hay có nhu cầu BBC thì cho mình xin một comment bên dưới nhé.